Hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu cho bạn về một đất nước rất khác thường. Dân ở đây là những người hạnh phúc nhất trên thế giới. Quốc gia này được công nhận là ít tham nhũng nhất trên thế giới. Số lượng xe đạp gấp đôi số lượng ô tô. Hầu hết mọi người dân của đất nước đều biết bơi. Nếu cần thiết, xe buýt có thể nghiêng sang bên phải tại các điểm dừng để tạo điều kiện thuận lợi cho người khuyết tật, phụ nữ có xe đẩy và người già lên xe. Ở đây, việc cố gắng trốn khỏi nhà tù không bị coi là tội án. Nếu kẻ trốn chạy bị bắt, hắn sẽ không bị tính thêm tội và không phải ngồi tù lâu hơn quyết định ban đầu của tòa. Quốc gia này nằm trong số các quốc gia có khoảng cách nhỏ nhất giữa thu nhập của nhóm nghèo và nhóm giàu và là quốc gia dẫn đầu về tỷ lệ người có việc làm ổn định. Trong nước gần như không có tòa nhà nào cao hơn 6 tầng. Giáo dục ở đây miễn phí. Một ngày làm việc của hầu hết người dân ở đây bắt đầu từ 8 giờ sáng và kết thúc lúc 4 giờ chiều. Ở đây không có mùa đông quá lạnh, cũng không có mùa hè quá nóng gắt. Về tỷ lệ sinh sản thì là một trong những quốc gia thấp nhất trên thế giới. Từ bất cứ nơi nào trên đất nước đến đại dương chỉ mất khoảng 52 km. Vào năm 2020, thủ đô của quốc gia này được công nhận là thành phố châu Âu đáng sinh sống nhất. Và các bạn đã biết đó là quốc gia nào chưa? Đó là Đan Mạch, một vương quốc thu nhỏ ở Bắc Âu, nơi được mệnh danh là hòn ngọc của bán đảo Scandinavia. Các bạn có biết lý do hoạt động hiệu quả của một quốc gia là gì không? Có phải chống tham nhũng thành công? Hay thực hiện nhanh chóng các sáng kiến giáo dục và y tế? Các quốc gia sử dụng các chiến lược và chiến thuật khác nhau, và hiệu quả của các phương pháp này được đánh giá bởi các chỉ số và xếp hạng quốc tế khác nhau. Ví dụ như chỉ số pháp tuyển hoặc chỉ số chất lượng quản trị của Ngân hàng Thế giới hoặc chỉ số phát triển xã hội. Các khảo sát về cư dân của quốc gia khác nhau được thực hiện hàng năm. Dữ liệu được tổng hợp, nghiên cứu, kết luận được công bố theo các chỉ tiêu khác nhau. Nhìn thoáng qua, có thể thấy các chỉ số này phản ánh các lĩnh vực hoạt động khác nhau của chính phủ. Nhưng hết lần này đến lần khác, một số quốc gia nhất định vẫn xếp hạng cao trong tất cả các bảng xếp hạng. Và tất cả các nước Scandinavia luôn xếp hạng cao trong các chỉ số mà chúng tôi đã nêu ở trên. Nhưng Đan Mạch khác với các nước láng giềng và phần còn lại của thế giới ở chỗ trong bảng xếp hạng, theo nhu cầu cơ bản của con người, chỉ số quốc tế và phát triển xã hội, quốc gia này có các chỉ số gần như hoàn hảo. Những nhu cầu cơ bản bao gồm dinh dưỡng, chăm sóc sức khỏe cho người dân và dễ dàng tiếp cận với các thông tin và kiến thức cơ bản. Tất cả những lợi ích vượt trội này không chỉ dành riêng cho công dân của đất nước. Các dịch vụ chăm sóc sức khỏe và xã hội của Đan Mạch rất phát triển và bất kỳ ai sống ở đây có thể tiếp cận được. Ví dụ là một sinh viên nước ngoài, bạn có thể nhận được hỗ trợ tài chính và các khóa học ngôn ngữ miễn phí. Hệ thống hỗ trợ xã hội của Đan Mạch dựa nhiều vào sự tin tưởng lẫn nhau hơn là các thủ tục quan liêu. Khi người Đan Mạch bị ốm và không thể tham gia các lớp học, đại học hoặc đến văn phòng làm việc, họ chỉ cần gọi điện thoại và thông báo về điều đó. Ví dụ như ở Đức, cả sinh viên và nhân viên văn phòng đều phải xuất trình giấy khám của bác sĩ. Ở cả hai quốc gia, cơ quan quản lý nhà nước được thiết lập khá tốt, nhưng người Đức thích khi mọi thứ được ổn định và có xác nhận trên giấy tờ, trong khi người Đan Mạch, trong hầu hết mọi tình huống, chỉ đơn giản cư xử như những người bạn. Cuộc sống ở Đan Mạch có vẻ đắt đỏ so với các nước châu Âu khác. Ở đây, các loại thuế được coi là cao nhất ở EU. Nhưng những trái quả của các loại thuế đó là những phúc lợi mà công dân được hưởng. Con người ở đây rất thân thiện và cởi mở. Đan Mạch sống theo phong cách hygge, tức là một tâm trạng thoải mái và dễ chịu với cảm giác khỏe mạnh và hài lòng. Như xem một bộ phim vào buổi tối với bạn bè hoặc ăn tối cùng nhau, phong cách rất Đan Mạch. Người Đan Mạch thích trò chuyện, đi chơi hoặc chỉ ngồi bên nhau, tận hưởng không gian ấm cúng với nến, đồ ăn ngon cùng những câu chuyện thú vị. Nhà văn người Đan Mạch Hans Christian Andersen chắc chắn không phải là Nostradamus. Người dân Đan Mạch cho rằng một phép màu trong kinh tế mà đất nước này trải qua trong nửa sau của thế kỷ 20 đã được sắp đặt và thậm chí có thể coi như là được lập trình bởi câu chuyện nổi tiếng về chú vịt con xấu xí mà Andersen đã xuất bản năm 1843. Trong câu chuyện cổ tích, một chú vịt con xấu xí bị đồng loại và thậm chí là mẹ ruột của mình quay lưng, trải qua nhiều thiếu thốn, tủi nhục, cô đơn và tuyệt vọng.
đã có thể biến thành một con thiên nga trắng xinh đẹp, và hơn thế nữa, nó được đón nhận vào một đàn hoàn toàn khác. Trên thực tế, từng được coi là một ổ chuột của châu Âu văn minh, một quốc gia nhỏ bé bên bờ biển lạnh giá đã trải qua một sự biến đổi kỳ diệu không kém. Trong nhiều thế kỷ, người Đan Mạch sống dựa vào nghề đánh bắt cá và nông nghiệp. Người nông dân Đan Mạch được coi là nhân vật chính trong những câu chuyện hài ở châu Âu tinh tế, cùng với thợ rừng Phần Lan và ông già Noel Na Uy. Ngay cả vào giữa thế kỷ 20, khi các nước châu Âu, nơi từng tồn tại những trận đại hồng thủy nghiêm trọng, chẳng hạn như Ý và Đức, đang tạo ra những biết chuyển mình với kinh tế, đã được đưa vào sách giáo khoa, Đan Mạch tiếp tục câu cá và cục đất. Quốc gia nằm ở phía bắc của châu Âu, bên bờ biển phía bắc lạnh giá, đã mua tất cả các nguồn năng lượng từ các nước láng giềng dầu khí đốt và các nước dầu mỏ ở Vịnh Ba Tư. Cuộc khủng hoảng dầu mỏ đầu tiên xảy ra vào những năm 1970. Giá xăng và khoáng sản năng lượng tăng chóng mặt. 1-2 mùa đông lạnh giá đủ để người Đan Mạch suy nghĩ lại về sự tồn tại của mình. Sau khi ngồi trong những ngôi nhà sập xệ đóng băng gần bờ biển phía Bắc và biển Baltic, giống như câu chuyện cổ tích Vịt con xấu xí của Anderson, họ thu hết can đảm, dang rộng đôi cánh và bắt đầu làm những gì mà không có từ để tả. Đan Mạch đã thay đổi chỉ trong vài thập kỷ. Đất nước không chỉ có thể tự cung cấp đầy đủ năng lượng, điện và nhiệt, mà còn tạo ra một nền kinh tế công nghệ cao thực sự trên đống đổ nát của một ngôi làng nông nghiệp cũ. Đan Mạch không dùng quỹ vàng và ngoại hối cho việc mua các nguồn năng lượng từ nước ngoài. Ngược lại, các công nghệ quản lý năng lượng và tiết kiệm năng lượng quốc gia đang trở thành một trong những mặt hàng xuất khẩu chính. Tính theo chỉ số quan trọng như khối lượng kim ngạch xuất khẩu trên đầu người, Đan Mạch đứng đầu thế giới. Nền kinh tế Đan Mạch cũng tự hào có một đặc điểm hoàn toàn độc đáo. GDP của đất nước đang tăng hàng năm nhờ chuyển từ than, dầu và khí đốt sang năng lượng xanh, tái tạo thu được từ gió, sinh khối và khí sinh học. Đan Mạch sản xuất ngày càng nhiều hàng hóa và dịch vụ mỗi năm. Bản thân người Đan Mạch không nghĩ như vậy. Chủ nghĩa xã hội không phải là một mục tiêu, mà là một phương tiện để đạt được mục tiêu. Họ nói vậy. Và đây là điểm khác biệt cơ bản giữa mô hình Đan Mạch và mô hình đã được gieo trồng ở Liên Xô bởi con cháu của công nhân và nông dân, những người đã lật đổ các địa chủ mãi mãi. Ở Đan Mạch, chủ nghĩa xã hội không được coi là một ý tưởng cao siêu về sự bình đẳng giữa người nghèo và người dốt, với người giàu và người thông minh, mà được coi như là một lẽ phải. Người Đan Mạch hiểu rằng để một tập thể có thể tốt hơn, thì từng người trong tập thể phải cố gắng. Ở những năm 1970 xa xôi, khi các chương trình tiết kiệm năng lượng còn sơ khai, chính phủ Đan Mạch đã yêu cầu người dân tiết kiệm nhiệt và ánh sáng càng nhiều càng tốt. Và công dân đã đồng lòng trên khắp đất nước. Sau 1 giờ đêm, đèn trên đường phố và trong các trung tâm mua sắm phải tắt. Người dân đã không phản đối và ngồi ở nhà trong bóng tối. Ngay cả ở Copenhagen hiện tại, chỉ có khoảng 5 địa điểm ẩm thực mà bạn có thể ăn nhẹ vào ban đêm. May mắn thay đây không phải là McDonald's. Thậm chí còn táo bạo hơn là luật cuối tuần không dùng mô tô. Chính quyền đã cấm các trạm xăng vào ngày cuối tuần. Vì vậy hầu hết người dân Đan Mạch bắt đầu chỉ di chuyển bằng ô tô vào các ngày trong tuần. Vào cuối tuần, đất nước chuyển sang đi bộ hoặc đạp xe. Và một lần nữa, những người Đan Mạch với sự hiểu biết của mình đã rất đồng lòng với quyết định này. Đổi lại, chính phủ đã cho thấy mặt khác của chủ nghĩa xã hội Đan Mạch là khả năng lắng nghe ý kiến của người dân khi họ cố gắng xây dựng nhà máy điện hạt nhân đầu tiên của đất nước. Dưới sự lãnh đạo của Đảng Xanh, cả nước đã xuống đường biểu tình. Và mặc dù Đan Mạch là quê hương của cha đẻ vật lý hạt nhân Niels Henrik David Bohr, luật năng lượng nguyên tử đã bị bác bỏ. Một lần nữa, không có cuộc thanh trừng đẫm máu nào nhằm vào người dân thường của lực lượng quân sự, và không có sự bùng nổ của một cuộc khủng hoảng chính trị nội bộ như Maidan ở Ukraine. Thay vào đó, bất chấp sự tổn hại của nhiều khoản ngân sách khác của nhà nước, vốn không dồi dào vào thời điểm đó, một khoản đáng kể đã được đổ cho việc phát triển các nguồn năng lượng thay thế. Chỉ trong một vài năm, các công ty Đan Mạch đã không chỉ phát triển các giải pháp để có thể cung cấp 20% năng lượng từ gió cho ngành năng lượng của đất nước,
mà còn trở thành người tạo xu hướng trên thị trường toàn cầu về các nguồn năng lượng thay thế. Trong một thời gian ngắn, Đan Mạch đã có được một ý tưởng quốc gia mới. Bản thân nó không phải là chủ nghĩa xã hội, mà là năng lượng mới. Nói cách khác là ý thức chung. Nhờ các công nghệ mới, tài trợ của nhà nước và lòng trung thành cao của công dân Đan Mạch, đất nước bắt đầu tích cực sử dụng cồn sinh học thay cho xăng, các tấm pin mặt trời, tái chế chất thải, đốt chất thải thân thiện với môi trường, thậm chí là làm nhiên liệu cho các nhà máy nhiệt điện. Thay cho than nhập khẩu, người Đan Mạch bắt đầu sử dụng cỏ khô và rơm rạ. Với nguồn cung cấp tài nguyên thiên nhiên rất khiêm tốn, nền kinh tế Đan Mạch hầu như dựa hoàn toàn vào nguồn nhân lực. Mảng dịch vụ chiếm một phần lớn thị trường lao động và toàn bộ nền kinh tế. Nền kinh tế thị trường phát triển của Đan Mạch phụ thuộc vào nguồn nhiên liệu thô nhập khẩu và ngoại thương. Xuất khẩu chiếm khoảng 50% tổng sản phẩm quốc nội của Đan Mạch. Đan Mạch được biết đến với hệ thống Flex Security, được thiết kế để giúp các doanh nghiệp thích ứng với nền kinh tế toàn cầu đang thay đổi nhanh chóng mà không phá hủy cuộc sống của họ. Hệ thống cho phép người sử dụng lao động sa thải người lao động một cách dễ dàng và nhanh chóng. Nhưng nó cũng đảm bảo cho những người bị sa thải một gói hỗ trợ phù hợp trong tối đa 2 năm, cũng như giúp tìm việc làm mới. Đan Mạch là một trong những quốc gia phát triển nhất trên thế giới. GDP bình quân đầu người là 49.883 đô la Mỹ. Về giá trị này, quốc gia này đứng thứ 8 trong bảng xếp hạng thế giới. Đối với quy mô thu nhập bình quân thì Đan Mạch đứng thứ 5. Thời gian làm việc trong nước là 6 đến 6 tiếng rưỡi. Tổ chức phi lợi nhuận quốc tế World Justice Project đã công bố báo cáo thường niên của mình theo chỉ số pháp quyền. Mục tiêu chính của nghiên cứu là tìm hiểu mức độ tuân thủ pháp luật của công dân một quốc gia cụ thể. Tính tổng theo các chỉ số, Đan Mạch được công nhận là quốc gia dẫn đầu bảng xếp hạng. Có 102 quốc gia tham gia nghiên cứu, theo các tiêu chí chính như môi trường pháp lý, bản chất tương tác giữa xã hội và nhà nước, sự hiện diện của tòa án độc lập công bằng, không có tham nhũng, và vân vân. Đan Mạch có được 0,87 trên 1 điểm tối đa. Na Uy có được số điểm tương tự, nhưng tính đến tất cả các chỉ số, Na Uy chỉ được xếp thứ 2. Pháp quyền hiệu quả giúp giảm tham nhũng, chống đói nghèo, cải thiện sức khỏe cộng đồng và chất lượng giáo dục, bảo vệ mọi người khi mất công bằng và những nguy hiểm lớn, nhỏ. Tất cả điều này sẽ là không có được nếu như công dân Đan Mạch không nhận thức được tầm quan trọng trong việc phải tiết kiệm tiền, chịu khó, thử công nghệ mới, hay nói cách khác, hy sinh sự thoải mái của họ vì lợi ích chung. Chủ nghĩa xã hội của Đan Mạch là vậy. Ý thức chung, sự cân bằng hợp lý giữa lợi ích của nhà nước và cá nhân, từng công dân được đặt lên hàng đầu.